Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Sau khi thời tiết nóng kéo dài 20 ngày, trời đã mưa suốt một ngày một đêm. Cuối cùng cũng mưa rồi. Mát quá, ông trời không phải rất lạnh sao? Nắng nữa đi xem nào. Trước cửa siêu thị, đám đông vui mừng. Một số thậm chí còn lao đầu vào nước mưa, tận hưởng sự mát mẻ hiếm có. Mọi người đều vui mừng. Nhưng không ai ngờ rằng cơn mưa này sẽ kéo dài cả năm. Tôi đi ra khỏi siêu thị, nhìn bên ngoài trời mưa càng to hơn. Tôi khẽ cau mày, tôi không thích mưa. Nhiệt độ cao nhiều ngày như vậy, tôi cũng sắp bị nướng cháy rồi. Trời mưa thật tốt biết bao, chỉ là tôi có chứng sợ nước mưa. 3 năm trước, tôi bị ngã xe xuống hồ vào một đêm mưa. Bị nước nhấn chìm, suýt thì chết. Sau đó, tôi bị ám ảnh với nước. Cho dù là nhìn thấy mưa cũng lo lắng. Tôi lấy điện thoại ra xem dự báo thời tiết. Mưa sẽ tiếp tục rơi trong tuần tới. Chủ yếu là mưa nhỏ. Tôi thở dài một hơi, trở lại siêu thị, chuẩn bị mua đồ về dự trữ. Bây giờ mưa liên tục. Tôi không muốn ra ngoài. Vì vậy, phải chuẩn bị để tích trữ đủ thức ăn. Có thể đảm bảo tôi không phải ra ngoài một tuần. Trái cây, thịt bít tết, cơm, mì gói bột mì tích trữ rất nhiều. Cho dù thế nào đi nữa, nhưng thứ này cũng có thể ăn được một tuần rồi. Tiết kiệm thì ăn 1 tháng cũng được. Mua xong đồ dùng rồi, tôi lái xe về nhà. Tôi sống trong một khu phố tầm trung. Sau khi vật tư được chuyển về nhà, mưa dường như lớn hơn, rơi vào cửa sổ tí ta tí tách, giống như có thể đập vỡ cửa sổ bất cứ lúc nào. Bên ngoài toàn màu xám. Những người ăn mừng trong mưa trước đó chắc là đều về nhà tránh mưa rồi. Tôi gọi điện thoại cho bố mẹ. Họ ở trên núi ở quê nhà. Ảnh hưởng của mưa lớn đối với họ cũng không nhỏ. Con gái, nhớ chú ý an toàn nhé. Cơn mưa này kỳ lạ lắm. Càng rơi càng lớn hơn, sau này sẽ rất mạnh. Bố mẹ mới phải chú ý an toàn. Bên này con sẽ ổn thôi. Gần đây con cũng sẽ không ra ngoài. Hai người cũng đừng xuống núi nữa. Bố tôi liên tục nói được, lại dặn tôi phải chạy lên cao khi nước lũ ngập đến. Cúp điện thoại đi. Tôi về phòng ngủ say. Tỉnh dậy đã là bình minh ngày hôm sau rồi. Bên ngoài cửa sổ vẫn là mưa bão. Vô số mưa rơi như đá trên cửa sổ. Thế mà vẫn còn mưa. Và vẫn là mưa to. Dự báo thời tiết nói rằng mưa hôm nay sẽ không đến cho đến tối. Tại sao sáng sớm trời đã mưa to rồi? Lúc này, tiếng la từ phòng quản lý khu dân cư vang lên. Các chủ sở hữu thân mến, hiện tại, mưa lớn do cục khí tượng phát ra đang hoạt động bất ngờ. Xin đừng ra ngoài. Hãy đóng chặt cửa sổ, để tránh gây ra các tổn thất không đáng có. Cơn mưa này dự báo, lượng nước trong 3 giờ tới sẽ đạt đến hơn 100 mm. Lượng mưa rất lớn như thế. Cho đến ngày hôm sau, mưa vẫn còn rơi. Các chủ nhà không vui nổi nữa. Có người trong nhóm chủ sở hữu nói, quá quát lắm rồi. Từ đó đến nay mà mưa vẫn lớn như vậy. Nhà để xe tầng 3 đã sắp bị ngập rồi. Xe của ai ở tầng 3 mau mau mang đi đi. Hôm nay không đi mua đồ ăn được. Nếu không tạnh mưa, nhà tôi hết thức ăn rồi. Bởi vì tôi tích trữ rất nhiều vật tư, cho nên tạm thời không lo lắng về thức ăn. Tôi không tin nó vẫn sẽ tiếp tục rơi vào tuần tới. Nhưng trời thực sự đã mưa suốt một tuần. Tôi thức dậy mỗi sáng và thấy mưa vẫn chưa tạnh. Và mưa không hề có dấu hiệu giảm bớt. Cửa sổ của tôi đang rung lên, phải làm người ta hoảng sợ. 7 ngày ròng rã, dù ngày hay đêm, mưa vẫn rơi không ngừng. Tôi đã search ở chỗ Ngọc Thành chúng tôi rồi, nhưng các thành phố khác cũng đang có mưa. Tôi đặc biệt tìm kiếm thông tin liên quan, phát hiện rằng cả thế giới đang bắt đầu có mưa liên tục. Thật bất thường quá đi mất. Lại xem trong nhóm, các chủ sở hữu đã giúp đỡ lẫn nhau rồi. Nhà ai có khoai tây có thể đổi mì gói. Nhà ai có thịt lợn có thể đổi rau. Tôi có rất nhiều đồ tiếp tế. Dù sao mấy ngày nay tôi ăn rất ít, cũng không nấu ăn nhiều. Kiên trì thêm một tuần nữa cũng không có vấn đề gì. Nhưng nếu tuần tới vẫn tiếp tục mưa, Ngọc Thành chúng tôi sẽ bị tê liệt hết. Tôi lại đến bên cửa sổ xem tình hình bên ngoài. Vẫn không thấy rõ gì cả. Quản lý lại phán thông báo. Thông báo khẩn cấp, các chủ nhà ở tầng 1 hãy mau chóng di chuyển đồ đạc trong nhà. Hiện nay, khu dân cư đã bị ngập lụt diện rộng. Nước mưa có thể sẽ tăng lên hơn nhiều. Thông báo vừa đưa ra, mọi người đều kinh hãi, tầng 1 sắp bị ngập hết rồi.
Nhà để xe dưới lòng đất chắc đã trở thành hồ chứa rồi. Địa hình khu vực này của chúng ta mặc dù không cao, nhưng cũng không đến mức bị ngập, không thể nào. Khu phố bị ngập lụt hết rồi, nghe nói vùng ngoại ông phía đông thành biển rồi. Sợ sông Dương Tử sắp vỡ đê rồi ấy chứ, tôi cũng bối rối. Nỗi sợ nước của tôi không ai có thể sánh được. Tôi sợ nước mưa làm ngập tầng 3 của tôi. Vậy thì tôi sẽ là con rùa trong nước, trải nghiệm lại nỗi sợ hãi với nước. Với thức ăn sẽ tồn tại được một thời gian, nhưng tôi thực sự sợ nước ngập tầng 3. Tôi chạy lên mái nhà. Tổng tầng của chúng tôi là tầng 31 tầng. Ở đây 6 căn nhà bán được 5 căn. Chỉ còn lại ngôi nhà cuối cùng trống rỗng. Tôi thử mở cửa. Tất nhiên là không mở được. Bất lực, tôi chỉ có thể quay lại tầng 3. Mong mưa ngừng. Tôi thức dậy lúc 7 giờ sáng. Không nghe thấy tiếng mưa nữa. Bên ngoài vẫn còn xám xịt, nhưng trời không mưa nữa. Tôi mừng quá. Chạy đi mở cửa sổ xem. Mơ hồ có thể nhìn thấy toàn bộ khu dân cư đều là nước. Thảm họa đã qua chưa? Tôi nhìn chằm chằm vào thông báo của Cục Thời tiết địa phương. Thông báo cho biết mưa đã ngừng. Chính phủ đang cứu nạn. Mọi người chú ý bảo vệ sau thảm họa. Đừng đến gần cột thu sóng. Thật sự dừng lại rồi sao? Trực giác nói với tôi rằng nó sẽ không đơn giản như vậy. Buổi tối khu phố của chúng tôi khôi phục lại trật tự nhất định. Siêu thị trong khu vực đã mở cửa trở lại. Như chưa từng có gì, chỉ là bầu trời vẫn còn nặng nề một mảng như vậy. Một cơn mưa bất ngờ ập đến, phá vỡ cuộc sống yên bình của người dân. Ai có thể ngờ rằng cơn mưa này sẽ kéo dài cả năm trời. Cùng với lũ quét và sóng thần cùng bùng phát, không biết đã có mấy triệu người đã bị chôn vùi trong cơn bão này rồi. Siêu thị nhiều người, không ai có ý thức tích trữ hàng. Mọi người vẫn muốn đi chợ mua đồ ăn. Họ nghĩ mưa đã tạnh rồi. Tôi không nghĩ vậy. Bắt đầu dự trữ thực sự. Hàng trăm túi chân gà cánh gà, 50 gói xúc xích giấm bông, 30 hộp bánh quy, 20 túi bánh mì, 2 thùng nước khoáng. Ngoài ra tôi còn mua đèn pin, sạc dự phòng và các thứ khác để ngăn chặn mất điện. Tôi đã chuyển tất cả về nhà. Như thế này, nếu tôi dùng tiết kiệm, giữ được 2-3 tháng sẽ không thành vấn đề. Tôi đã nói chuyện riêng với một người trong nhóm chủ sở hữu. Ông ta mua nhà ở tầng 31. Đã ở trong tình trạng cho thuê trong một thời gian dài. Tôi thuê lại ngay và luôn. Người ấy cũng không hỏi gì. Tôi chuyển tất cả vật tư vào đây. Khóa cửa ra vào và cửa sổ kỹ lưỡng. Như thế này. Tôi trốn ở tầng 31. Ngồi trong một căn phòng đầy đồ tiếp tế. Cảm giác an toàn ngập tràn. Vừa thở phào nhẹ nhõm, âm thanh tí ta tí tách liên tục lại vang lên. Nước mưa như viên bi đập mạnh vào cửa sổ. Trái tim tôi run rẩy, nhìn ra cửa sổ, thấy trời lại mưa nữa. Lại mưa rồi. Mưa lớn dữ dội hơn. Các chủ sở hữu chửi thề trong nhóm. Trời lại mưa nữa. Cục thời tiết không phải nói sẽ không mưa nữa sao? Khó khăn lắm tôi mới lấy được chút thịt. Vừa rồi vội vàng về nhà không biết vứt ở đâu nữa. Nước trong gà đến ra vẫn chưa rút hết nữa. Lại mưa nữa. Thôi rồi. Không ngoài dự đoán của tôi. Mưa lớn đến 2 giờ sáng. Trong tiếng mưa ồn ào đã xen lẫn tiếng người kêu mắng. Mặc dù yếu ớt, nhưng không thể bị tiếng mưa che lấp. Đó là từ tầng 1 truyền đến. Tầng 1 chắc chắn bị ngập hết rồi. Âm thanh ở hành lang rất ồn ào. Rõ ràng là chủ nhân của tầng 1 đang chạy lên lầu. Tôi nghe thấy một người hàng xóm biết chuyện và nhanh chóng xuống giúp đỡ. Không phải ngập chết người rồi đấy chứ. Mưa lớn bây giờ chắc chắn không bình thường. Trên tin tức cả thế giới đang rung chuyển trong mưa lớn. Nếu thực sự là 1 năm rưỡi tới vẫn còn mưa, thế giới có thể không nhìn thấy đất liền nữa. Thật kinh khủng. Tôi nhanh chóng gọi điện cho bố mẹ. Bố tôi nói, Hy Nhi, hôm nay không bình thường. Hôm trước cả làng đã bị ngập hết rồi. Bây giờ chúng ta đang trốn trên núi Quân Tử trong làng. Hay là con cũng đến chỗ bố mẹ trốn đi. Núi Quân Tử là một khu vực tuyệt đẹp trong làng chúng tôi. Trên khu vực danh lam thắng cảnh có mọi thứ. Độ cao hơn 2.000 mét so với mực nước biển. Trên đó chắc chắn sẽ an toàn. Tôi để bố tôi yên tâm. Nói nước mưa tới tầng 31 chắc hơi khó. Trừ khi thực sự hơn vài tháng tới vẫn mưa như vậy. Cúp điện thoại đi. Tôi đã ăn một ít thức ăn, lấp đầy bụng mình, rồi tôi chui vào chăn. Một hôm tôi bị ác mộng đánh thức. Tai dựng lên, tôi nghe thấy tiếng mưa đầy giận dữ. Sàn nhà không còn ồn ào nữa. Tôi đoán tầng dưới chạy đến nhà của tầng trên rồi. Đang nghỉ ngơi, tôi xem trong nhóm đã lộn xộn rồi, đói sắp chết rồi. Nhà ai có đồ ăn, tôi mua với giá cao. Gạo nhà tôi ướt hết rồi, chết tiệt.
Căn nhà hơn 2 triệu của tôi đã bị ngập hết rồi. Bối rối và đau buồn tràn ngập trong đám đông. Nếu mưa lớn 1 tháng, 2 tháng, 3 tháng không có đồ ăn, tôi em rằng những người này sẽ bắt đầu cướp bóc giết người mất. Tôi đẩy bàn và tủ quần áo đến trước cửa, chặn cánh cửa lại. Và mọi người đều biết đây là một ngôi nhà trống. 5 ngày sau điện cũng bị cắt rồi. Mưa ngày càng lớn hơn. Phòng quản lý đã bị ngập hết rồi. Nước mưa đã lan đến 7-8 tầng. Sau khi tôi ăn trưa, tôi mơ hồ nghe thấy tiếng động bên ngoài. Tôi nghĩ tầng 10 cũng sắp bị ngập rồi. Mẹ tôi sắp đói chết rồi. Ai có thể cho chút đồ ăn không? Bầu không khí tuyệt vọng đang lan rộng. Nó lan còn nhanh hơn cả nước mưa. Một vài ngày sau, mưa lớn cộng lại đã hơn nửa tháng rồi. Tôi trốn trong phòng ngủ không dám ra ngoài. Nhìn thấy tin nhắn của cư dân mạng trên điện thoại di động, Thành Đô cầu cứu. Cả khu vực chúng tôi đã bị ngập hết rồi. Dương Thành cầu cứu. Sông Châu Giang vỡ đê rồi. Tôi đang ở Mỹ. Bão và sóng thần quét sạch bờ biển phía Tây. Tôi có thể nhờ đại sứ quán giúp không? Tình hình bây giờ đã rõ ràng rồi. Mưa lớn liên tục nửa tháng. Cả thế giới đang sụp đổ. Và đó mới chỉ là sự khởi đầu. 2 ngày nữa trôi qua, mạng và sống cũng hoàn toàn không còn nữa. Mất điện, mất mạng. Tất cả mọi người đều trở thành con mồi trong cuộc đấu tranh này. Có một tiếng hét bên ngoài cửa vang lên. Cơ Tơ Dơ ơi, đằng kia là gì vậy? Là sóng thần, lũ lụt đang đến. Mau chạy đi, có người đã nhìn thấy, thất thanh kêu lên. Tôi lập tức nhận ra đó là trận lũ quét ở phía Bắc đã bùng nổ, gây ra sóng thần trên đất liền. Các tòa nhà cao tầng trong thành phố của chúng tôi sẽ đối mặt với trận lũ quét kinh hoàng. Tiếng ầm ầm cực lớn đó, cùng với âm thanh đồ đạc dần dần bị phá vỡ trên đường đi, đang ngày một gần hơn, làm ra đầu người ta tê dại. Liệu tòa nhà của chúng ta có bị phá hủy không? Sức tàn phá của lũ lụt hoàn toàn không kém gì động đất. Mặt tôi trắng bệch, mồ hôi lạnh túa ra, chỉ có thể cầu nguyện tòa nhà có thể chống đỡ được. Ngoài cửa, tiếng bước chân và tiếng la hét không ngừng vang lên. Nước lũ cao qua si, đi vào hành lang, mọi người đừng trốn ở tầng 1, chạy lên tầng 20 đi. Lũ quét có lẽ không kém gì một trận sóng thần kinh thiên động địa. Nó sẽ nhấn chìm mọi thứ trên đường đi. Toàn bộ thành phố Ngọc Thành sẽ trở thành một mảnh đại dương. Đột nhiên có một tiếng động lớn. Tòa nhà trở thành đá bên bờ biển. Một làn sóng lớn ập vào. Trong vô số tiếng hét gào, tòa nhà rung lắc dữ dội. Nước lũ tràn vào tầng 31. Nhà tôi bị ngập một dòng nước màu vàng. Toàn bộ tòa nhà của tôi đang rung chuyển, cả tòa nhà đang nghiêng ngả. Trong lòng tôi nghĩ là chết chắc rồi, nhưng ông trời không tàn nhẫn với tôi như vậy. Cả tòa nhà rung lắc dường như đã dừng lại. Tiếng hét vẫn không ngừng vang lên. Tôi nghe thấy tiếng phụ nữ hàng xóm kêu cứu. Tòa nhà sắp đổ sập rồi, cứu với, tiếng khóc không ngừng vang lên. Làm đau lòng người, tôi sợ đến nỗi không dám động đậy trong góc. Phó mặc sống chết. Cuối cùng tôi cũng có chút dũng khí. Tôi phải rời khỏi đây. Đồ đạc của tôi đều ở trong phòng ngủ. Nhưng lúc này, tôi chỉ có thể cầm một cái vali da lớn đi ra. Trong vali đựng thức ăn và nước uống đơn giản. Và một số loại thuốc, không biết từ đâu phát ra tiếng nổ. Tòa nhà lại nghiêng thêm mấy độ nữa. Tôi kéo vali của mình như một người sắp chết. Chú ý đến trần nhà bị nứt. Nước lũ gầm rú, cuốn theo vô số tòa nhà và người chết. Cứ như vậy một đường chạy về phía nam. Nước mưa đã ngập đến tầng 20. Con người đối mặt với thảm họa của thiên nhiên trở nên thật nhỏ bé. Hy vọng bố mẹ tôi vẫn khỏe. Họ lên núi Quân Tử, không thể bị nhấn chìm được. Đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Mưa lớn ngoài cửa sổ đã ngừng. Tôi không thể tin được. Rõ ràng vừa rồi còn đang mưa như chút nước, cứ vậy mà dừng lại rồi. Mưa tạnh rồi, mưa tạnh rồi. Tiếng hét của Hoàng Hỷ phát ra từ bên cạnh. Ngay cả khi lũ lụt và mưa tạnh, từ tầng 20 trở xuống, nước lũ đã cuốn qua hết rồi. Trông cũng dịu dàng hơn nhiều. Không sao rồi, không sao rồi, chúng ta vẫn còn sống. Hàng xóm đang hét lên từ ban công, khuyến khích lẫn nhau. Chỉ là bầu trời luôn trắng xóa mờ ảo như cũ. Tôi không tin là mưa đã tạnh hoàn toàn. Một cơn mưa bất ngờ ập đến, phá vỡ mùa hè yên tĩnh. Không ai ngờ tới, trận mưa lớn này sẽ kéo dài cả năm trời. Với những trận lũ quét kinh hoàng, vô số người đã chết trong ngay tận thế mưa lũ này.
Tôi phải rời khỏi đây. Núi Quân Tử là điểm đến của tôi. Tôi đã nghĩ rồi. Chỉ là không thể đi thôi. Chỉ cần có một chiếc thuyền, tôi có thể đi theo lũ lụt về núi Quân Tử. Ở hướng đông nam. Chỉ cần đến núi Quân Tử trước khi mưa lớn lại đổ xuống. Tôi có thể sống sót rồi. Đã chắc chắn kế hoạch. Mong muốn sống sót của tôi mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Tiếng khóc bên ngoài cửa lại truyền đến. Có người gõ cửa từng nhà. Tôi cũng hiểu không thể trốn một mình nữa. Tôi trốn chỉ có thể chờ chết. Đã cố sống bao nhiêu ngày, cuối cùng đều là chết. Bây giờ tôi phải dựa vào sức mạnh tập thể. Dưới lầu cũng có rất nhiều người đi lên, cầu xin thức ăn, tìm thuốc ở khắp mọi nơi. Có mùi thối rữa trong tòa nhà. Đây có thể là tiền thân của dịch bệnh truyền nhiễm. Lũ lụt mang quá nhiều sáu khuẩn. Và có quá nhiều người chết trong tòa nhà của chúng tôi. Và thêm biết bao thi thể ở dưới 20 tầng kia nữa. Trước thảm họa này, sức mạnh của một người thật nhỏ bé. Chờ mưa lại ập đến. Mọi người đều phải chết. Tôi mở cửa ra. Mau chóng em mở hộp đựng thuốc ra. Để lộ ra rất nhiều loại thuốc thường được sử dụng. Bên cạnh một người đàn ông cao lớn mở miệng. Có thuốc là được rồi. Anh ấy cười với tôi là bác sĩ của Bệnh viện Nhân dân. Tên là Lương Vũ, chào cô. Tôi gật đầu chào hỏi, nói tên tôi là Lâm Tịch. Và tôi nói, chúng ta phải ra khỏi đây. Chắc chắn sẽ có mưa lớn nữa. Chúng ta không thể ngăn nó lại. Sắc mặt của mọi người đã thay đổi. Tôi cảm thấy rất nhiều người đã đoán được rồi. Mưa chắc chắn sẽ đổ xuống tiếp. Chỉ là không ai muốn nói ra. Lương Vũ trầm giọng nói, chắc chắn là không ngăn được. Tôi nói có thể tìm một chiếc thuyền. Đến núi Quân Tử ở ngoại ông phía đông nam, tận dụng cơn mưa đang ngừng lại. Nước lũ yên ả. Chúng ta có cơ hội. Có người lập tức nhận ra đường hơn 20 km. Nhiều chướng ngại vật trên đường đi như thế. Mặc dù lũ lụt đã dịu đi một chút, nhưng dù sao cũng không phải là sông. Lỡ giữa chừng có mưa lớn thì sao? Tòa nhà đã nghiêng rồi. Chỉ cầm trời mưa to tiếp, tòa nhà chắc chắn sẽ sụp đổ. Lương Vũ mở miệng, chúng ta không còn thức ăn nữa. Cho dù cứ trốn trong tòa nhà, cuối cùng cũng sẽ chết đói thôi. Lúc này có người đứng ra. Tôi là vận động viên lướt ván nước cấp thành phố, miễn là có thuyền. Tôi có thể cầm lái, ở thượng nguồn có bãi thuyền. Có rất nhiều thuyền đánh cá. Lũ lụt đến từ đó. Chắc sẽ cuốn vài chiếc thuyền xuống. Chúng ta đi về phía bắc của tòa nhà xem có thể tìm được thuyền không. Nhiều người đến cửa sổ kiểm tra. Có người nhìn thấy có một con tàu ở đó. Tôi cũng đi xem. Nhìn thấy chiếc thuyền nhỏ bằng gỗ đó. Tầng cao còn có rất nhiều chủ nhân xuất hiện. Sau khi nghe về kế hoạch của chúng tôi, hầu hết mọi người đều trốn về nhà. Hiển nhiên không phải ai cũng dám đi đến núi Quân Tử. Thêm vào đó, mưa lớn đã dừng lại cho rất nhiều người ảo tưởng. Tưởng là an toàn rồi. Tôi luôn để ý bầu trời. Tìm thấy nó ngoài màu xám thì không có gì thay đổi cả. Sau đêm, mọi người buồn ngủ. Một số người cuộn tròn trong góc, gần như hôn mê. Tôi xách vali, nhẹ nhàng đi đến tầng 211. Tôi nói với họ là chúng ta phải đi vào lúc bình minh. Tôi sợ mưa to lại rơi nữa. Lương Vũ khản giọng, đến sáng mai xuất phát không thành vấn đề. Nhưng không biết có ai sẵn sàng chiến đấu cùng chúng ta không thôi. Bên cạnh có người nói, hôm nay chúng tôi đi dò la, thấy 5 chiếc thuyền bị trôi giạt. Nhưng khoảng cách quá xa, kéo không về được, một đêm khó khăn bắt đầu rồi. Tôi luôn nhìn bầu trời, sợ mưa lớn bất ngờ đổ xuống. May mà sau bình minh, mưa không ập đến. Thậm chí phía đông còn có vài tia sáng của mặt trời, đâm thủng cái chết xám xịt này. Tất cả mọi người đều vui mừng reo hò. Mưa thật sự đã ngừng rồi, mặt trời đã lên. Lương Vũ hỏi tôi, Lâm Tịch, chúng ta phải làm sao bây giờ? Tôi lắc đầu, tôi không biết. Nhưng tôi nghĩ nó sẽ tiếp tục mưa nữa. Bầu trời bây giờ giống như một lớp màng bị phá hủy. Thật bất thường. Lương Vũ nghĩ cũng có lý. Vậy tay theo kế hoạch ban đầu. Sáng nay chúng ta đi trước. Họ không muốn đến cũng đành vậy. Mặt trời đã lên rồi. Không thể mưa nữa đâu. Con tàu đó rách nát như vậy, sao mà đến núi Quân Tử được? Đúng vậy, chúng ta đợi nước lũ rút đi thôi. Đừng mạo hiểm. Tôi không đi nữa. Tôi ở đây bảo toàn tính mạng mình. Hơn nửa số người không chịu xuất phát. Tôi muốn đi, ai muốn đi? Đi với tôi. Tôi không ép buộc, chỉ dẫn đi những người muốn đi. Tôi sẽ cùng cô đến núi Quân Tử. Lương Vũ ủng hộ tôi cũng đi, là một nhà địa lý học.
Tôi muốn nói một câu, mưa này em rằng sẽ lại đến nữa. Tôi cũng đi, mấy chục người chỉ có 4 người muốn đi. Bao gồm cả vận động viên lướt ván kia. Cũng được, lời tốt khó khuyên. Quỷ thì phải chết. Tôi ném gần hết thức ăn lên thuyền đánh cá. Xuất phát đi cùng họ. Mọi người trong nhà nhìn chúng tôi. Một số người nét mặt trông rất phức tạp, một số người lo lắng, một số người thì lại do dự. Tôi đã buộc một sợi dây ở chỗ người đánh cá. Bảo mọi người phải nắm lấy dây thừng. Đừng để bị rơi xuống nước. Lũ lụt dưới thuyền không ngừng trôi đi. Mặc dù không đáng sợ như ngày hôm qua, nhưng cũng không thể nhỏ đi. Tôi là người sợ nước nhất. Mùi co ro ở đuôi tàu cá, toàn thân đều tê liệt. Tôi không dám nhìn lũ lụt bên dưới. Cảm nhận sự rung chuyển của thuyền đánh cá và lũ lụt. Bụng tôi trào dâng cơn buồn nôn. Tôi sợ bị ngã xuống nước. Quá sợ bị nước nuốt chửng. Có chuyện gì vậy? Lương Vu đến kiểm tra tình hình của tôi. Tôi miễn cưỡng nói là có hơi xây sóng. Mau xuất phát đi, khi tàu cá không còn bị tòa nhà chặn lại. Tốc độ tăng nhanh dần lên. Ngay lập tức lao ra ngoài. Sóng nước gào thét lên. May mà đã nắm chắc sợi dây. Nếu không sẽ bị bay xuống mất. Phía trước là lũ lụt vô tận. Cả thành phố chìm trong nước. Chỉ có một số tòa nhà cao cô đơn đứng trên mặt nước. Chúng tôi rất khó khăn để đảm bảo sự cân bằng. Không đến nỗi để thuyền đánh cá bị lật. Phía đông nam có sông. Chúng tôi chỉ cần vào đến đường sông, có thể thuận lợi đến khu vực núi Quân Tử rồi. Một cơn mưa bất ngờ ập đến, nhấn chìm hết thành phố này đến thành phố khác, với sự bùng nổ của lũ quét và sóng thần. Ai có thể nghĩ, trận mưa lớn này sẽ kéo dài cả năm đâu chứ? Ngồi chắc nhé, trong thành phố, có quá nhiều vật cản. Thuyền đánh cá không thể ổn định được. Không ngoài dự đoán của anh ta, chúng tôi va chạm trên đường đi, vài lần suýt lật thuyền. May mà thuyền đánh cá đủ ổn định, có hoảng nhưng không nguy hiểm. Đoạn đường 20 km ngày càng gần hơn. Cuối cùng sau khi đi qua một con sông ở ngoại ô phía đông nam, chúng tôi lái thuyền đi vào sông. Tất nhiên, con sông này đã biến mất từ lâu rồi. Nó bị lũ lụt nuốt chửng rồi, hợp nhất với màu vàng của nước lũ. Được, như thế này an toàn hơn nhiều rồi. Tôi nghĩ nửa tiếng nữa là tới được núi Quân Tử thôi. Vận động viên chèo thuyền anh Bố vui mừng nói. Chúng tôi mất gần 2 tiếng để đến đây. Kiên trì thêm nửa tiếng nữa là thành công rồi. Một tiếng sấm trên bầu trời vang lên. Sét đánh vào bầu trời. Ban đầu trời xám xịt bỗng nhiên trở nên tối tăm. Trái tim tôi đột ngột thắt lại, mồ hôi lạnh túa ra. Lương Vũ bọn họ cũng thay đổi sắc mặt. Mọi người sợ hãi đều thúc giục nhanh. Lại sắp mưa rồi. Điều tôi lo lắng nhất vẫn là đến rồi. Theo đó là sấm sét đánh xuống. Mưa báo chắc chắn sẽ nuốt chửng trái đất. Và chúng tôi vẫn còn nửa tiếng nữa. Sấm sét lớn hơn nổ ra chỉ trong nháy mắt. Mưa lớn dội xuống. Nó không phải là lúc xa lúc gần, rồi bao phủ cả thành phố tắm. Trong nháy mắt, nó rơi xuống toàn bộ khu vực Ngọc Thành này. Chúng tôi bị mưa lớn làm cho không mở mắt được. Hành động bị cản trở nghiêm trọng. Lương Vũ khuyến khích đừng sợ. Đừng dừng lại, lũ lụt vẫn chưa đến, mau lên. Lũ lụt trong miệng anh ta là lũ quét lại bùng phát. Nước lũ dưới thuyền chúng tôi thì không đáng sợ như thế. Điều đáng sợ là đợt lũ thứ hai ở phía sau. Những ngày xám xịt bị kéo bởi lũ lụt màu vàng. Ở giữa là cơn mưa vô tận. Tôi không thấy rõ nữa. Nhưng 10 phút sau, tôi nghe thấy tiếng động khủng khiếp từ phía sau truyền đến. Đó là lũ lụt đang ập đến. Nó đến rồi, lũ lụt xen lẫn những tòa nhà bị sập. Chạy về phía chúng tôi. Phía trước anh Bố hét to sắp đến núi Quân Tử rồi. Kiên trì giữ thêm 10 phút nữa. 3 phút sau, âm thanh của lũ lụt đến gần tàu cá của chúng tôi. Thuyền bắt đầu bị va chạm. Chấn động của nước đã truyền đến đây rồi. Thuyền đánh cá rất khó ổn định. 3 phút nữa lại qua đi. Tôi nhìn thấy lũ lụt đang theo đó xông tới. Như một con rồng vàng đang bay tới. Nuốt trọn mọi thứ. Nhưng đó vẫn chưa đủ khủng bố. Toàn bộ đường chân trời màu vàng từ phía bắc của Ngọc Thành lặn xuống. Sóng cao hơn nhiều so với trước đây. Trận lụt lần này chắc chắn sẽ nhấn chìm tầng 31. Tòa nhà nghiêng ngả ấy chắc chắn sẽ sụp đổ. Cả thành phố khó có người sống nữa. Và nếu chúng tôi bị lũ cuốn theo, trong nháy mắt sẽ bị đánh nát xương mất.
Trời ơi, tiêu rồi. Những người còn lại cũng thấy lũ lụt. Sợ hãi tê liệt trong phút chốc. Chúng tôi đều biết rõ rằng chỉ một lát nữa bị lũ lụt đuổi kịp, vậy thì chúng tôi sẽ chết. Tiếng ầm ầm phía sau tiếp tục đến gần, đẩy phẳng từ đường chân trời. Sóng nước cao hàng chục mét gầm rú, đập vào các tòa nhà và đẩy ngã nó. Lũ càng ngày càng gần, và tàu của chúng tôi ngày càng chậm hơn, bởi vì lũ lụt quá dữ dội. Đừng nói 5 phút nữa, cho dù 10 phút cũng không thoát được. Nhà địa lý học trông rất buồn thảm. Họ hiểu rằng sắp kết thúc rồi. Lương Vũ lại hô to, thuyền. Thuyền lớn, phía trước có một chiếc thuyền lớn. Dài 20 đến 30 mét, từ từ di chuyển theo dòng nước. Chúng tôi mừng quá trời, mau chóng tiếp cận con tàu lớn bằng sức mạnh của dòng nước. Chúng tôi nhanh chóng leo lên thuyền lớn. Thuyền đánh cá lớn, nó lớn hơn cả chục lần so với con tàu nhỏ của chúng tôi. Nếu nói thuyền gỗ của chúng tôi có thể dễ dàng bị nước lũ đánh sập, vậy con tàu lớn này chắc chắn sẽ không dễ dàng bị nhấn chìm như vậy. Đương nhiên nếu không thể đến núi Quân Tử, thì cái chết chỉ là vấn đề thời gian. Bên tai tôi đầy tiếng gió và mưa, như thể đang đi qua cổng địa ngục. Hai người kia ôm nhau, chúc mừng tai qua nạn khỏi. Nhưng bây giờ không phải lúc để hồi tưởng. Lương Vũ hét lên, chuẩn bị xong rồi, còn khoảng 5 phút nữa. Lập tức đến núi Quân Tử, mọi người chú ý một chút. Trong lời nói, núi Quân Tử đã gần kề rồi. Nó cao hơn 2.000 mét. Cả chân núi chìm trong nước lũ, có thể đã ngập lên mấy chục mét rồi. Thuyền đánh cá vội vã đâm vào sườn núi. Chúng tôi nhảy xuống, trèo lên núi Quân Tử. Tôi quay đầu nhìn về phía bắc. Con sóng khủng khiếp đó đã gần kề. Có thể chỉ còn chưa đầy 1 km nữa. Tôi có thể ngửi thấy mùi nước hôi thối. Toàn bộ khuôn mặt của tôi đều đau đớn nhắn lại. Lũ lụt ầm ầm ập đến, như tử thần đang đến đòi mạng vậy, đang điên cuồng đến gần chúng tôi. Khu vực hàng chục mét bị nhấn chìm. Tôi thở hổn hển và nhìn Lương Vũ. Anh ta lau một chút mồ hôi, quay đầu nhìn lại lũ lụt bên dưới. Nó làm tôi sợ chết khiếp. Bà cố nội của tôi ơi, sau khi sống sót qua được, cuối cùng chúng tôi đã lên được núi Quân Tử, dãy núi cao hàng nghìn mét. Hiện tại, nước lũ chỉ ngập khoảng 100 mét. Chúng tôi hoàn toàn an toàn, chỉ là mưa to quá. Nhiều người trên núi bị bệnh, và thức ăn cũng không đủ. Nếu mưa vẫn còn rơi lâu thêm nữa, chúng tôi cũng sẽ không thoát khỏi số phận bị chết đói. Tôi cũng gặp được bố mẹ tôi, dân làng trong làng của chúng tôi. Về cơ bản họ đều an toàn. Trên núi có khoảng 100 người sống sót. Rất nhiều là từ các làng xung quanh, mang theo một ít thức ăn. Tiếc là không nhiều. Chỉ là lũ lụt lớn như vậy, cũng chẳng có ai dám ra ngoài cả. Sau đó, chúng tôi ổn định trong 2 tuần. Và tình hình bên ngoài đang trở nên tồi tệ hơn. Tôi nghĩ nếu mà mình cứ trốn trong tòa nhà ấy, chắc là đã bị chìm trong nước lũ rồi. Lần này mưa lớn liên tục rơi trong 1 tháng. Núi Quân Tử đã bị nhấn chìm hàng trăm mét rồi, mà toàn bộ Ngọc Thành đã mất tích. Tôi đứng ở cửa hang nhìn ra phía xa, chỉ có thể nhìn thấy trong màn nước vô tận, lũ lụt liên tục cuốn trôi. Từng thi thể bị trôi dạt về phía xa. Luyện ngục nhân gian cũng không hơn thế. Sau đó, mưa ngừng trong 4 hoặc 5 ngày. Nhưng với chúng tôi thì không có tác dụng gì cả. Chúng tôi không thể ra ngoài và tìm bất kỳ nguồn cung cấp nào, bởi vì khắp nơi đều bị ngập lụt rồi. Và chúng tôi vì thiếu thức ăn, nhiều người đã chết đói rồi. Sau 3 tháng trời mưa to, nửa núi đều biến thành biển cả. Mưa cũng ngừng rồi. Lần này dừng lại 1 tuần. Tôi và Lương Vũ đều cho rằng tai nạn đã qua rồi. 1 tuần sau trời lại bắt đầu mưa. Sau 6 tháng, mưa không tạnh nhưng đã nhỏ lại. Có ít hơn 20 người còn sống. Tôi không mong mưa ngừng, bởi vì mưa tạnh chỉ là ông trời đang thở hổn hển. Tôi mong mưa nhỏ lại. Đây là một biến số chưa từng thấy. Tháng thứ 8 của mưa lớn. Mưa lớn đã giảm dần rồi. Đã là mưa lớn rồi, biến thành mưa phùn. Cuối cùng, chúng tôi đã tìm thấy một tia hy vọng. 1 tuần nữa trôi qua, rõ ràng là trời bắt đầu chỉ còn lại chút mưa, giống như mưa phùn tháng 3 vậy. Về phần núi Quân Tử, sau khi bị ngập nửa núi, nước hồ không còn dài nữa. Bố tôi họ đặc biệt đến sườn núi kiểm tra. Sau khi trở về vui mừng mà nói, nước lũ dường như bắt đầu rút đi rồi.
Nó mờ dần một chút so với ngày hôm qua và mưa cũng ngày càng nhỏ đi. Đến 10 tháng sau, cả ngày chỉ có 2-3 tiếng mưa nhỏ. Và lũ lụt ít nhất là đã giảm 1 hoặc 200 mét. Chúng tôi chạy lên đỉnh núi xem Ngọc Thành. Nhìn thấy một số mái nhà đã bị hỏng. Nhưng lại thấy mặt trời. 2 tháng nữa, mưa đã ngừng hoàn toàn. Ánh mặt trời chiếu qua màn sương trắng trên đỉnh núi Quân Tử. Cũng chiếu vào chúng tôi. Tôi không thể không nghĩ. Nếu lúc đó không gặp phải chiếc thuyền lớn bị trôi xuống, nếu lúc đó mình không hạ quyết tâm ra khỏi tòa nhà ấy, liệu có phải bây giờ tôi cũng sẽ giống những người hàng xóm không chịu ra ngoài kia không? Sẽ bị nhấn chìm bởi cơn mưa tàn nhẫn này. Sau một năm trời mưa to, lũ lụt về cơ bản không còn nhiều nữa. Cho đến lúc này, tôi và Lương Vũ mới tin chắc chính mình thật sự sống sót rồi. Tôi cảm khái mà nói, cảm giác thật tốt khi được sống. Lương Vũ cũng nói, đúng vậy, cảm giác được sống thật là tốt.